Xin chào các bạn. Hôm nay thì mình tiếp tục phần 2. Mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng cái màn hình Kunmay này giao tiếp với thiết bị gọi vi thông qua cái giao thức là Modbus RTU, cái chuẩn dùng đường truyền RS485 để mà sử dụng Modbus RTU. Tuy nhiên là hôm nay thì sử dụng một cái gọi là cái function mới, gọi là cái function này chỉ hỗ trợ cho màn hình Kunmay thôi. Thì mình sẽ giới thiệu bạn là sử dụng lệnh là RD3A và WR3A thì mình sẽ mở nguồn điện lên thì mình sẽ sử dụng lại cái màn hình hôm trước phần 1 mình làm là bằng lệnh ADVR thì mình sẽ sử dụng cái này là D0 và cái này là D200 D0 và D200. Bây giờ nó đang bằng không là nó không có giao tiếp được. Thì cái phím truyền của cái đồng hồ này thì cũng giống như cái phím hôm trước không ha. Mình để đây giống vậy. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mở một cái gửi quật lên ha. Rồi mình tạo một dự án mới, chọn là 3G ha. Rồi mình sẽ đầu tiên thì mình sẽ viết luôn cái lệnh đó luôn ha, tại vì cái này nó cũng khá đơn giản. Mình sẽ mở cái tài liệu lên, nó là kích hoạt đường truyền này, E M8002 mu H E081 vào D8120. Rồi cái này thì mình viết sau ha, cái này mình viết sau. Cái này thì mu K225 vào D8121. Mu K255 vào D8121. Mu K10 vào D8129 là response delay mu K1 10 vào 8129. Cái này là timeout timeout communication. Timeout là nếu mà ngoài cái điều này nó sẽ không có truyền nữa. Rồi mu K20 vào D8126. Cái này là chu kỳ quét của cái lệnh RD3 thì nó sẽ được mua vào đây là 20 ms ha. Set 8196 là để kích hoạt cái bọt cái bọt RS485 mà bọt 2 á. Và set 8125 là chọn chế độ Modbus RTU ha. Rồi set M8196 và set M8125 8125. Rồi như vậy là khai báo xong. Sau đó là mình nó còn hai cái này. Bây giờ mình sẽ viết hai cái này luôn ha. Sau đó là mình sẽ giải thích nó là cái gì. Mu K0 vào D299 và D300. Mu M0 ha. Mu K0 vào D299. Mu K10 vào D300. Và biết cái lệnh này K100 K100 và D300. Thì cái K100 này đó chính là cái địa chỉ đây nè, địa chỉ của cái server. Còn K1 ở phía trước á, là ID của cái đồng hồ ha, ID của cái con server. Thì ở đây mình sử dụng LDM0 ha. Khi kích M0 thì thực hiện lệnh này RD3A K1H2000 và D300. Rồi thì bây giờ á chúng ta sẽ nạp cái này vô, sau đó mình giải thích ha.
Rồi sau đó mình online lên này, mình kích hoạt lên này. Ở đây á các bạn thấy nó không có gì hết, tức là mình chưa có mua vào D0 và D200 gì hết. Thì nhưng mà mình giải thích cái chỗ này, các bạn thấy cục chả có số gì về SV gì hết, nhưng mà chúng ta sẽ đọc ở đây, chúng ta sẽ vào đây D299 này, các bạn thấy ở đây này, các bạn thấy là 299 bằng 0, D300 bằng 10, nhưng mà ở dưới này có một số cái này thì chúng ta sẽ cầm thử này. Các bạn thấy là cái giá trị đồng hồ mình ở dưới này nó nhảy này, 315, 311, 31.5, 32 độ rồi đó, 32 độ mấy đó. Thì ở đây nó nhảy, ở cái D301 nó nhảy. Thì bây giờ mình quay lại câu chuyện là cái này là cái gì. Thì cái D300 này á, 10 có nghĩa là 10 thanh ghi tiếp theo sẽ nhận là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thì nó đọc được giá trị 10 thanh ghi liên tiếp trong cái đồng hồ này là từ H2000, từ cái này H2000, H2001, 2002 tới 2009. Thì nó sẽ mua vào ở trong từ D301 mua đi xuống dưới là giá trị. Vậy thì nếu cái này mà bằng 1, D300 mà bằng 1 á, thì nó sẽ chỉ đọc mỗi cái thanh ghi D200 này, D2000 này về thôi, còn lại nó không biết. Còn cái D299 là gì thì trong cái tài liệu nó nói là D299 tức là cái bọt 2 sẽ được sử dụng trong chương trình. Thì mình cứ nó kêu sao thì mình làm vậy ha. Thì trước nó là cái liền kề một thanh ghi phía trước của hàng D300 này thôi. Vậy thì bây giờ mình có thể sử dụng cái D khác mà không phải là D300 cũng được nữa. Thì mình sẽ sử dụng cái mình sử dụng cái D10 đi ha. Mình sửa chương trình lại. Thì cái này mình sẽ sửa là dạ đây mình chọn cái này là D9 đây ha. UK0 vào D9 này. Cái này là D10 này. D10 và cái này mình đỡ đọc một thanh ghi thôi, chỉ cần đọc một thanh ghi H2000 thôi. Rồi sau đó là mình cái này là mình sẽ sửa lại là D10 ha. Rồi các bạn xem lại thanh ghi D10 ha. Lúc này là cái thanh ghi D300 này nó không còn liên quan nữa rồi. Đó các bạn thấy không? D11 sẽ là giá trị của cái BV đọc về mà nó không liên quan tới D12. Và D9 thì nó dĩ nhiên nó bằng 0 là do mình mua nó vào bằng 0 rồi nên là nó bằng 0. Rồi bây giờ như vậy thì chúng ta sẽ mua cái D10 vào trong cái D0 thì nó sẽ ra giá trị của mình đọc về ha. Mua mua D10 vào D0. D11 chứ, D11 ha. Đó, như vậy thì chúng ta đã đọc được lên là 32 độ ha. Đó, bây giờ tăng này. Rồi, như vậy là chúng ta đã đọc được giá trị nhiệt độ. Còn bây giờ chúng ta muốn thêm là viết cái giá trị xuống này nữa thì làm sao? Thì bây giờ chúng ta sẽ thêm một cái lệnh là LD M1. Mình cũng dùng lệnh là WR3A K1 và H dĩ nhiên là H2103 là cái địa chỉ của cái thằng SV ha, là 2103 ha. Rồi và thanh ghi là mình sẽ có thể sử dụng thanh ghi khác ha, là D20 đi. Mình sử dụng thanh ghi khác chứ không sử dụng thanh ghi này. Vậy thì á, trên nguyên tắc này á thì muốn như vậy á thì cái thằng này cũng phải là mình sẽ cũng phải làm một cái như vậy thì mình có thể gộp ra cho dễ nhìn ha. Rồi còn cái này thì mình sẽ cắt lên và dán ở đây. Rồi mình cũng sẽ là mu này K0 vào D19 này, tức là liền kề của thằng này một thanh ghi.
và mình cũng sẽ ghi ở đây là một hành ghi mu K1 vào D20, là mình chỉ ghi một hành ghi xuống thôi. Và mình cũng sẽ khi mà ghi, và mình trước khi mà mình muốn ghi á thì mình phải nhập giá trị cái D mu D200 vào D21. Thì cái này là cái gì? Cái D200 vào D21, D200 tức là cái giá trị trên màn hình này mình nhập này, là mình sẽ ghi vào D21. Thì lúc này D21 là cái liền kề của cái D20 này sẽ là chính là cái giá trị mình muốn đẩy vào trong cái thanh ghi SV dưới đồng hồ. Rồi ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kết lên cái M này lên. Tuy nhiên á là đó, cái này thì là nó có chạy liên tục không? Đó, nó nhảy liên tục đó. Đó, ok. Vậy thì á, cái lệnh này là lệnh viết, lệnh này là lệnh ghi, và hai ngành này nó có thể độc lập với nhau, nó không có liên quan ha. Vậy thì chúng ta cũng khỏi tạo xung nhịp. Cái 500 này là quá giới hạn ha. Con này là hình như 199 nhiêu đó là hết rồi. Rồi như vậy thì chúng ta đã xong cái việc truyền thông ha. Còn ví dụ như một số nhiệt độ nóng lên, bây giờ nó mới lên này, lấy cái hộp quẹt đốt nó mới lên lẹ hơn. Đó, mình đốt nó lên lẹ hơn nè. Ok chưa? 111 11.2 đi. Ok chưa? 1.2 này, 18.6 này. Ok, 77.4. Ok, như vậy là xong ha. Còn cái thì sau khi mình làm cái lệnh này thì mình thấy nó vẫn hay hơn cái lệnh ADBR kép ha. Thì nếu các bạn thấy hay thì chia sẻ, và nếu mà các bạn muốn ủng hộ bộ màn hình Coolmate thì có thể liên hệ với mình. Và Coolmate thì mình nói trước là giá nó sẽ rất là cao đó, bởi vì tính năng nó cũng khá hay và phần mềm nó sử dụng cũng rất là nói chung là rất là nhanh ha, mình thấy cũng ok đó. Nhưng mà lưu ý là nó là hàng Trung Quốc thì tất nhiên có những một số điểm nó không thể nào mà tốt được. Thì nếu các bạn muốn tư vấn hơn thì hãy liên hệ với mình qua số Zalo ở góc trái màn hình bên dưới ha. Rồi, cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video khác ha.